Các bạn có thể tiếp tục when you go home, khi các bạn về nhà, and I'll show you how you can use this exercise và tôi sẽ chỉ bạn cách các bạn có thể làm bài tập maybe a couple times a week, có thể là vài lần một tuần, because we have some bởi vì chúng ta có một vài intention. cái ý định. So, how many people Có bao nhiêu bạn ở đây have more items có nhiều cái in their like column? thích nhiều hơn? Raise your hand. Giơ tay ạ. Very good. And the I don't like column? Và có ai có cái không thích nhiều hơn không ạ? Someone has more than this column? Có ai có cái không thích nhiều hơn cái thích không ạ? Very good. Tốt quá. Naturally, we want to like more things. Thường là chúng ta thích nhiều thứ hơn. But I want to share something. Nhưng tôi muốn chia sẻ, Maybe có thể là chúng ta pick one person sẽ to chọn một volunteer người, có ai tình nguyện không ạ? to work with us on this Để làm việc với exercise. tôi về cái bài tập này. How many people thinking, oh my God, this is bad? Có bao nhiêu người nghĩ là không? Yes? Có không ạ? Ai nghĩ là không đâu? I don't want to speak in front of people. Tôi không thích nói chuyện trước đám đông. Already some automatic, you can write that down. Có thể là các bạn có thể viết điều đó xuống đây. I don't like speaking in front of people. Không muốn nói chuyện trước đám đông. Someone wants to come up? Ai muốn lên nào ạ? Okay, all right. Please come here. Actually, maybe you sit here. Very comfy seat for you. Hot seat. It's the hot seat. Ghế nóng. How are you feeling? Bạn đang cảm thấy thế nào? Hot. Hot. You need more aircon? Anh có cần phải làm thêm mà. Okay. So, I would like you to pick one item Tôi muốn bạn chọn ra một thứ that you do not like. mà bạn không thích. Phán xét. Being judged. Being judged. Oh, yes. I can't say that I like that either. Tôi cũng thích cái này. Anyone else has this one? Oh, Be judged. judged, yes. Có ai cũng có cái gặp vấn đề này không ạ? Anyone else has this one? Có ai cũng không thích cái việc bị phán xét không ạ? Oh, quite a bit of people. Oh. Ít người I'm not judging you right now when I ask không phán xét các bạn đâu ạ. Please raise your hand. Giơ tay lên là tôi không phán xét các bạn đâu ạ. Very interesting. Thú vị quá. This is a common Đây là cái thứ phổ biến dislike. mà các bạn không thích. Okay, so thank you for Cảm ơn. being the example. Đã là một cái ví dụ. So, when you are feeling judged, Khi mà anh cảm thấy bị phán xét, how do you feel? anh cảm thấy như thế nào? Thấy buồn, feeling sad. Sad. Cô đơn, lonely, probably lonely. Angry. Và có cả động lực nữa. And motivation. I can see that. Motivation to change. Động lực này. I think there's one more. Có một cái nữa phải không ạ? Uncomfortable. Sự không thoải mái. Are you feeling judged right now? Anh có cảm thấy bị phán xét ngay lúc này không? Very good. Rất là tốt ạ. All right. Thank you so much. Cảm ơn anh. So, does anyone ever experience Có ai đã trải qua this while being judged? những cái thứ này khi bị phán xét không ạ? Yes.
You want to be able to Bạn muốn có thể transform this? thay đổi cái điều này không? Yes. Yes. So this exercise Bài tập này is the first step là bước đầu tiên to seeing what is there. để nhìn thấy cái gì đang ở đó. Maybe Có thể là I don't like this so much tôi không thích cái này lắm that I try to avoid it. và tôi cố gắng tránh xa nó. Maybe I want to hide Có thể tôi muốn trốn tránh from people từ những người who try to judge me. cố gắng phán xét tôi. Yes? Có không ạ? But for you, Nhưng với bạn thì it's not fair nó không công bằng because it's not you bởi vì nó không phải là bạn and it's not natural. và nó không phải là bản chất của bạn. What would you say? Bạn nghĩ thế nào ạ? Yes. So, what do we do? Vậy chúng ta sẽ làm gì? First, we look at it Đầu tiên chúng ta nhìn vào cái đống này and say, this is there. và nói nó đang ở đó. Then, Và rồi I say, tôi nói rằng I feel sad, tôi cảm thấy buồn, lonely, cô đơn, angry, tức giận, motivation, động lực and uncomfortable. và không thoải mái. But here's a secret. Và đây là bí mật. How often does it happen? Cái việc này nó xảy ra có thường xuyên không? Bao lâu? Every day? Mỗi ngày hả? No. Thank goodness. Ơn Chúa. Once a month? Một lần một tháng hả? Maybe. Maybe? 3 times a month? 3 lần một tháng. No, okay. No. So once a month. Ok, một lần một tháng. So maybe Vậy thì có thể là 6 times a year? 6 lần một năm. Maybe more? Hay là nhiều hơn. So, if you knew that it only happened Nếu bạn biết rằng nó chỉ xảy ra a few times, một vài lần, wouldn't you have some advantage? khi mà các bạn có advantage lợi thế. Advantage. Yes. It's like you would know before. Bạn biết trước rồi, Yeah. lợi thế bạn biết trước rồi. So why not go ready Vậy tại sao không sẵn sàng to deal with it? để giải quyết nó, đối mặt với nó? It's like in the martial arts. Nó giống như là đấm bốc. We train the block, Chúng ta sẽ như thế này, but maybe no one's there. nhưng mà có thể là không ai ở đó cả. And then one day, Và rồi một ngày, someone punches, ai đó đấm bạn I block. và bạn bảo vệ mình. I've been training, Bạn đã preparing. chuẩn bị. So it doesn't have Và nó không có any strength. sức mạnh nào nữa. It doesn't make me sad Nó không làm tôi buồn nữa, or lonely hay cô đơn nữa, or any of these hay là những thứ này nữa. because I'm ready. Bởi vì tôi đã sẵn sàng. So even looking at it Nên hãy nhìn vào nó makes you ready. và hãy sẵn sàng với nó. So what to do when it comes Và làm gì khi mà nó đến is the next step. là cái bước tiếp theo. Are you ready? Bạn có sẵn sàng chưa ạ? Okay, great. So first we have to look at Đầu tiên chúng ta sẽ nhìn vào the impact cái ảnh hưởng of our likes của cái thích and our dislikes. và cái không thích. We have an idea already. Chúng ta đã có những cái ý tưởng rồi. All the things that I like Tất cả những thứ tôi thích makes me feel great. khiến cho tôi cảm thấy vui. And all the things I do not Và like những thứ mà tôi không thích makes me feel the opposite. khiến tôi cảm thấy ngược lại. But our mind is always Nhưng tâm trí chúng ta luôn luôn saying, nói rằng this is good, đây là tốt this is bad. và đây là xấu. I like this, Tôi thích điều này I don't like và that. tôi không thích điều kia. Every moment, Mỗi khoảnh khắc, even right now. thậm chí là bây giờ. Maybe you don't like my voice. Có thể các bạn không thích giọng của tôi. Tôi xin lỗi các bạn. Maybe you're thinking, I want to do something Có later thể on. bạn nghĩ rằng tôi muốn làm gì đó khác. Maybe is it too cold Có thể là lạnh quá or is it too hot? hay là nóng quá. Anyone hot? Có bạn nào nóng không ạ? Yes. Anyone cold? Ai lạnh à? Okay, good. So there's a connection Có một cái sự kết nối with the mind với tâm trí and the body. và cơ thể chúng ta. So let's say this room, the air conditioning Hãy thử nói rằng là cái phòng này, cái máy lạnh was turned off, tắt đi and you come in the room và các bạn bước vào phòng and it's very hot, và rất là nóng and you're thinking, và các bạn nghĩ rằng I have to sit in this room tôi đã ngồi trong phòng, for 2 hours. tôi phải ngồi trong phòng 2 tiếng I don't see any water. mà tôi không thấy nước ở đâu. Maybe I need Có thể tôi cần handkerchief. cái khăn giấy, Maybe I'm not comfortable. có thể tôi cảm thấy không thoải mái.
Then the body Và rồi cơ thể của chúng ta starts to feel the heat bắt đầu cảm nhận cái nhiệt độ nóng very strongly. rất là mạnh mẽ. 3 minutes go by, 3 phút trôi qua, 30 minutes go by, 30 phút trôi qua, and your body is saying, và cơ thể các bạn nói rằng it is hot. nóng quá rồi. Yes, it's hot. Nóng mà. It's okay, it's hot. Ok, nóng mà. But then the mind says, Nhưng rồi tâm trí nói rằng I don't like hot. tôi không thích cái việc nóng này. And then the moment that it does this, Và cái khoảnh khắc mà nó làm như thế, it sends some experience, chúng ta sẽ cảm thấy sensation một vài cái cảm giác nào đó to the body. vào cơ thể chúng ta. And the body says, Và cơ thể chúng ta nói, what is this? cái gì thế này? I'm already hot. Tôi đã nóng rồi, Now I have this sensation. mà tôi còn cái cảm giác này nữa. Now I'm discomfort. Đó là cái cảm giác không thoải mái The nữa. brain Tâm trí chúng ta, and the mind tâm trí chúng ta, cái are não not bộ chúng ta communicating right, are not communicate, talking together. đang nói chuyện với nhau They're opposite. theo cái hướng ngược hoàn toàn nhau. I don't like this. Tôi không thích cái này, Stop the heat. dừng cái việc nóng này lại, Get some cold water. gọi vài cái ly nước lạnh ở đây, And it keeps doing this over và nó tiếp tục như and thế, over tiếp and tục over như thế, again. tiếp tục như thế. Maybe every day Có thể là mỗi ngày this happens. điều này xảy ra, And we try to make và chúng ta cố gắng some làm big decision. những cái quyết định lớn, We have all this thinking. và với những cái suy nghĩ như thế, I don't know what to do. tôi không biết làm gì. My mind is always too loud. Tâm trí chúng ta luôn luôn là ồn ào. So I give some scenario. Và tôi cho một vài cái ví dụ. I think everyone can appreciate this one. Tôi nghĩ các bạn biết cái ví dụ, cảm biết cái ví dụ này. So you invite me to lunch. Các bạn mời tôi đi ăn trưa. We're going to meet at 1 o'clock. Chúng ta sẽ gặp nhau 1 giờ. And I say, okay, Và tôi nói rằng, we'll ok, meet at this restaurant, chúng ta sẽ gặp tại nhà hàng này 1 o'clock. đúng 1 giờ. So you come early, Các bạn đến sớm, maybe at có thể là 12:50, 12 giờ 50, because you're hungry. bởi vì các bạn đói. You figure the sooner I get there, Và khi mà các bạn đến đó, the faster I eat. từ khi mà bạn đến đó càng sớm thì bạn càng được ăn sớm. Why? Tại sao? Because I like to eat. Bởi vì tôi thích được ăn. So then, Rồi, you're waiting for David. bạn đợi David đến. Hey, what happened? It's Ê, chuyện gì thế này? 1:15. 1 giờ 15 rồi. I've been waiting for 25 minutes. Tôi đã đợi 25 phút rồi. I'm very hungry. Tôi đói quá rồi. Maybe I Có thể start là tôi to bắt đầu feel cảm a thấy little disappointed. thất vọng. He said 1 o'clock. David nói là 1 giờ. What happened? Chuyện gì xảy ra thế? And at 1:16, Và rồi 1 giờ 16 phút, I get a call. tôi gọi. I'm so sorry. Tôi xin lỗi, I'm on my way. tôi đang đến. I didn't realize there was so much traffic. Tôi không nghĩ rằng là cái đường phố nó như thế này. Please wait. Hãy đợi một chút. Okay, I wait for you. Ok, tôi sẽ đợi bạn. But in that moment, Trong khoảnh khắc đó, I feel some tôi cảm thấy disappointment. một vài sự thất vọng. Maybe in my stomach, Có thể là trong bụng của tôi. I start, oh, Tôi bắt đầu, what happened? chuyện gì xảy ra thế này? It's going to be late. Anh ấy sẽ đến trễ. Even later. Có thể là trễ hơn nữa. He called me at 1:16. Anh ấy gọi tôi vào lúc 1 giờ 16 phút. Maybe he gets here at 1:30. Có thể là đến vào lúc 1 giờ rưỡi mới đến. I only have 1 hour for lunch. Tôi chỉ có 1 giờ để ăn trưa thôi. Maybe my fingers start Có thể to là ngón tay của tôi bắt đầu grip the side of the table gõ lên bàn or the menu. hay là vào cái menu. Okay, I'm going to be patient. Ok, tôi sẽ kiên nhẫn. Then Rồi, it's 1:30. 1 giờ rưỡi rồi. Oh man, I feel really bad. tôi cảm thấy tệ quá rồi. I'm starting to get frustrated. Tôi bắt đầu cảm thấy bực mình. My jaw starts to become very tight. Má của tôi bắt đầu căng cứng lên. My neck Cổ của tôi very tight. bắt đầu căng cứng lên. My stomach Bụng của tôi starts to feel awful. cảm thấy rất là tồi tệ. Then I'm sitting here like this. Và tôi càng ngồi như thế này. Cannot believe he's this way. Không thể tin nổi là David lại đến trễ. How could he do this to me? Sao mà David lại đối xử với tôi như thế He này? knows I have 1 hour. Ông mới biết là tôi chỉ có 1 tiếng để ăn. What kind of friend is this? Bạn kiểu gì thế này? He asked me for lunch, Anh ấy mời tôi đi ăn trưa and he's the one who's late. mà anh ấy lại đến trễ. 1:45. 1 giờ 45 phút I get a text message. và tôi nhắn tin. Tôi nhận được một tin nhắn. I'm sorry. Tôi xin lỗi. I had to do one thing before coming. Tôi phải làm một thứ trước khi đến. I don't believe it. Không thể tin được.
What is he doing? Anh ấy làm như thế này, He doesn't respect me. anh ấy không tôn trọng tôi. How could I sit here now almost 1 hour Làm sao tôi có thể ngồi đây đến 1 giờ, looking at people eating, nhìn mọi người đang ăn, looking at pictures? nhìn vài tấm hình, And now I'm feeling và rồi tôi cảm thấy really angry. tức giận. Maybe I Okay. can't hardly breathe. Tôi không thở được, Maybe from here. có thể là ở đây, Maybe I make sounds. có thể là cái tiếng như thế này, I cannot breathe. không thể tin nổi. Maybe the wait staff comes by. Có thể là cái nhân viên đến, Would you like to order? bạn có muốn đặt không? Go, just go. Nghỉ đi. Because now I'm so angry. Bởi vì bây giờ tôi rất là tức giận rồi, I don't even want to eat. tôi còn không muốn ăn nữa. My mind is so disturbed. Tâm trí của tôi rất là náo động, And now I'm thinking I should just go. và tôi nghĩ rằng có lẽ tôi nên đi. Anyone experienced this Có before? ai đã trải qua cái tình huống này chưa ạ? Yes. So now I'm angry. Và bây giờ tôi tức giận, I didn't eat. tôi ăn, And he still hasn't come. và David vẫn không chưa đến. And now I'm left with this very disturbing feeling. Và rồi tôi cảm thấy một cái cảm thấy rất là khó chịu. Maybe the rest of my afternoon is Có thể là cả buổi chiều của tôi I don't enjoy. tôi sẽ không thích nó. So what to do when we're in a situation like Vậy this? thì chúng ta phải nên làm gì trong tình huống đó? So the first thing Điều đầu tiên là we have to do is breathe. chúng ta sẽ tập trung vào hơi thở. Why do I say that? Tại sao tôi lại nói như vậy? Because you're not breathing. Bởi vì các bạn không thở. It is clear when we become angry, Khi mà chúng ta tức giận, we're not in a natural state. chúng ta không còn là cái bản chất tự nhiên chúng ta nữa. And then our breathing cuts short. Và rồi cái hơi thở chúng ta ngắn đi It's like this. như thế này. You'll be breathing from here. Chúng ta thở ở đây. And then Và rồi the body cơ thể chúng ta is not relaxed. không thoải mái. So the first thing you do, Và điều đầu tiên chúng ta làm là keep breathing hãy tiếp tục thở until you can relax. cho đến khi bạn có thể thoải mái. Then the mind Và rồi tâm trí can be clear. có thể rõ ràng. We can reduce Chúng ta có thể giảm the anger cái sự tức giận and the frustration, và cái sự bực bội and then we have disappointment. và cái sự thất vọng. So we can breathe Chúng ta có thể thở and reduce the anger. và làm giảm cái sự tức giận lại. Do you know why we're angry? Các bạn có biết tại sao chúng ta tức giận không ạ? Anyone has an idea why we become angry? Các bạn biết tại sao chúng ta tức giận không ạ? Expectation. Sự kỳ vọng. Expectation? But why? Nhưng tại sao Angry. chúng ta lại tức giận? This is late. Hungry. Chúng ta đang đói à? But we can eat. Nhưng mà chúng ta có thể ăn mà. To believe. Không được tôn trọng. Believe. Yeah. Tin tưởng. Anything else? Không được tôn trọng. Not be respected. Not being respected. But that could change. Nhưng mà nó có thể thay đổi. But why angry? Nhưng tại sao lại tức giận? Too hungry. Too hungry. I'm not eating. Đói quá rồi. The reason Lý do mà starts here. lý do bắt đầu ở đây, Our expectation. đó là sự kỳ vọng. We become disappointed Chúng ta bắt đầu trở nên thất when vọng something khi một thứ gì đó we do not like. chúng ta không thích, Not being respected, không được tôn trọng, feeling hungry. đói. Maybe if you write, I don't like being hungry Có on thể your là list. bạn sẽ viết là tôi không thích bị đói vào cái danh sách này. So it's because we expect Bởi vì chúng ta kỳ vọng to be respected. là được kỳ vọng là được tôn trọng. We expect Chúng ta kỳ vọng to eat. được ăn. But when it doesn't happen, Nhưng mà khi điều đó không xảy ra, we become disappointed. chúng ta trở nên thất vọng. And then we feel some sensation. Và rồi chúng ta cảm thấy một vài cảm giác. And we don't like the feeling Và chúng ta không thích cái cảm giác of this experience. của cái trải nghiệm đó. Then Và rồi you say, bạn nói với mình rằng I don't like. tôi không thích.
If it continues to happen Nếu and nó tiếp nothing tục xảy changes, ra và không có gì thay đổi, then it goes to disappointment. Frustration. và nó sẽ bắt đầu đến với sự bực bội. Frustration. Frustration. What is frustration? Frustration nghĩa là gì? Frustration Frustration nghĩa là is a next level from cái mức độ tiếp theo disappointment. của thất vọng. Frustration is Frustration là the mind is saying, tâm trí nói rằng I don't like this tôi không thích cái này and I want it to stop. và tôi muốn nó dừng lại. That's frustration. Đó là frustration, sự bực bội. And Và it's not stopping. nó chưa dừng lại đó. So let's say if I owe you $20, Giả sử rằng tôi nợ các bạn 20 đô or make it more interesting, I owe you 6 million dong, hay là 6 triệu and I keep telling you I pay you, I'm going to pay you. và tôi nói rằng tôi sẽ trả mà. Well, give me my money, put it in my hand. Trả tiền đây, trả tiền cho tay tôi đây. I'm sorry, I have to pay you next week. Tôi sẽ trả vào tuần tới. Really? Thiệt không? Yeah. We become frustrated Và chúng ta bắt because đầu cảm thấy we bực want our bội. money today, Bởi vì bạn muốn có tiền ngày hôm nay not next week. chứ không phải là tuần sau. So I didn't get what I wanted. Tôi không có cái thứ mà tôi muốn So I become frustrated. và tôi cảm thấy bực bội. So frustration is Vậy bực bội là the mind saying, tâm trí nói rằng I don't like this tôi không thích cái này and I want it to stop, và tôi muốn nó dừng lại and it's not stopping. và nó không dừng lại. Automatically we become frustrated. Một cách tự động chúng ta trở nên bực bội. Is that clear? Rõ không ạ? Now we're going to talk about anger. Và bây giờ chúng ta sẽ nói đến tức giận. Anger. Anger Tức giận is the result là kết quả of the mind saying, của tâm trí nói rằng I don't like tôi this. không thích nó, I want it to stop. tôi muốn nó dừng lại, It's not stopping. nó không dừng lại And I don't know how to make it stop. và tôi không biết làm sao để nó dừng lại. We become angry Chúng ta trở nên tức giận because we don't know what to do. bởi vì chúng ta không biết làm gì. What do you think? Các bạn nghĩ sao ạ? We don't know what to do. We Chúng become ta angry. không biết làm gì và chúng ta trở nên tức giận It keeps going. và nó tiếp tục như thế, Nothing changes. không có gì thay đổi. The mind saying, Tâm trí nói rằng I don't like this, tôi không thích cái này but I don't know what to do. nhưng tôi không biết phải làm sao. I have some idea. I think I should hit this person. No. Tôi có ý tưởng là tôi phải đấm một ai đó, I should say something to this person, tôi phải nói cái gì đó với cái thằng đó, but it doesn't change anything nhưng mà nó không làm thay đổi gì cả because I still feel angry. bởi vì tôi vẫn cảm thấy tức giận. The tool Cái công cụ that you just learned mà các bạn vừa học how to stop anger làm sao để dừng cái sự tức giận is to breathe. là hít thở. What we don't like is not just the action. Điều chúng ta không thích không phải là hành động, không chỉ là hành động. We do not like the feeling. Chúng ta không thích cái cảm giác, It's uncomfortable. có cái cảm giác không thoải mái, It's not natural. nó không tự nhiên. I feel bad. Tôi cảm thấy tệ And I don't know how to stop feeling bad. và tôi không biết làm như thế nào để dừng cái cảm giác tệ đó. I have a good mind. Tôi có tâm trí tốt, I have abilities. tôi có khả năng. Why can't I fix this? Tại sao tôi không thể giải quyết cái này? This is why we become angry. Và đó là lý do tại sao chúng ta trở nên tức giận. So today, Cho nên hôm nay I want to say, tôi muốn các bạn nói rằng you do know what to do. bạn biết rằng mình phải làm gì. What do we do when we're angry? Chúng ta phải làm gì khi chúng ta tức giận? Anyone remember? Có ai nhớ không ạ? You breathe. Thở. So, the next time, I hope it's not soon, you experience, Thời gian tiếp theo, cái lần tiếp theo các bạn trải qua cái này, tôi nghĩ là when you experience anger, khi mà các bạn trải qua sự tức giận, I want you to just stop what you're doing hãy dừng lại việc bạn đang làm and just start to breathe. và bắt đầu hít thở. Keep breathing. Tiếp tục hít thở. Then we can move to Và rồi chúng ta sẽ chuyển qua frustration, cái sự bực bội going in the opposite direction. theo cái hướng ngược lại. So what do we do when we're frustrated? Và chúng ta sẽ làm gì khi chúng ta bực bội? Now that the mind Bây giờ tâm trí is knowing what to do, biết là phải làm gì, we can start to use reason. chúng ta sẽ bắt đầu dùng cái lý lẽ. So how many times did David Bao come nhiêu to lần David đã đến lunch late? bữa ăn trưa trễ? He said he was going to be there at 1 o'clock. Anh ấy nói rằng anh ấy sẽ đến vào lúc 1 giờ. He can only be late one time. Anh ấy có thể là đến trễ một lần.
Maybe the next day that's different. Có thể là ngày hôm sau sẽ khác. But in this moment, Nhưng mà khoảnh khắc này, he's only late one time. anh ấy chỉ mới trễ một lần thôi. So why am I Tại sao tôi lại going to allow this to go past? cho phép cái việc đó diễn ra? Maybe tomorrow I'm still angry. Có thể là ngày mai tôi sẽ vẫn tiếp Or tục next nói, week. hay là tuần sau. I can just, maybe I stop being angry right now. Có thể là tôi hãy dừng cái việc tức giận ngay bây giờ. It's like, okay, I am stop angry. Và nói rằng, I did stop being angry tôi đã dừng lại việc tức giận because I'm breathing. bởi vì tôi đang hít thở. Okay, so that's a good start. Và đó là một cái bắt đầu tốt. Then, Và rồi, my frustration. cái sự bực bội của tôi What am I really frustrated about? Tôi đang bực bội vì điều gì? Thật sự I'm vì điều gì? frustrated because I don't like this feeling Tôi of bực being bội hungry. vì tôi không thích cảm giác mà tôi đang tức giận. I don't like this feeling Tôi không thích cảm giác này. that this frustration is making me feel. Cái sự bực bội khiến cho tôi cảm thấy như thế. I want to stop this feeling. Tôi muốn dừng lại cái cảm giác này. The action Cái việc hành động, is already done, hành động của David Đính Trễ đã diễn ra rồi. but the feeling Nhưng cái cảm giác is constantly going vẫn tiếp tục tiếp diễn, over and over. tiếp diễn và tiếp diễn. So I want to make this stop. Và tôi muốn việc này dừng lại. So the first thing we may start to use reason. Điều đầu tiên chúng ta dùng lý lẽ. The action is done. Cái việc mà David Đính Trễ đã xong rồi. I don't want this feeling. Tôi không muốn cái cảm giác này. So maybe I start to think, Có thể là tôi bắt đầu suy nghĩ, why is he late? tại sao anh ấy đến trễ? Maybe he has some situation Có thể là anh ấy gặp một vài việc gì đó he didn't want to tell me. mà anh ấy không muốn nói với tôi. Maybe he was embarrassed. Có thể là anh ấy xấu hổ. Maybe I start to show compassion. Có thể là tôi bắt đầu cái sự cảm thông của mình. And then maybe in that moment, Và trong khoảnh khắc I'm đó, not thinking about myself, tôi không nghĩ về bản thân mình, I'm thinking about the person. tôi nghĩ về cái người đó. Then naturally the frustration Cái sự bực bội will disappear. sẽ dần biến mất. Then Và rồi, we have disappointment. chúng ta còn cái sự thất vọng. This one is harder. Cái này khó hơn. Anyone knows why? Các bạn biết tại sao không? Because of our list. Bởi vì cái danh sách của chúng ta. We have so many things that we like. Chúng ta có rất nhiều thứ chúng ta thích. Maybe we can put 1,000 things. Có thể chúng ta điền 1000 thứ vào thứ này. I like this, I like that, I like this, I like that. Thứ thích cái này, thích cái kia, thích cái này, thích cái kia. But when I don't get that, Nhưng mà khi tôi không có nó, I'm disappointed tôi sẽ bắt đầu thất vọng immediately. ngay lập tức. So, someone share one thing from their list. Anyone just quickly say out loud Ai đó đã nói cái list, ai đó có thể nói to lên. one thing they like. Một Just thứ mà các one bạn thích. person, just say something. Một người và nói một thứ bạn thích. Dancing. Dancing. Yeah. Dancing, nhảy múa. So, dancing is fun. Nhảy múa rất là vui, Good energy, movement. năng lượng tốt. But what happens if the music is bad? Nhưng mà chuyện gì sẽ xảy ra nếu như âm nhạc nó dở? You should see her face. Các bạn sẽ thấy cái mặt của cô ấy như thế này. So automatically, you Một get cách tự động, some disappointment. một cái sự thất vọng đã diễn ra. What happened with the DJ? Có chuyện gì với cái thằng DJ vậy? Bad music. Nhạc dở quá, Messed up my energy. làm hỏng cái năng lượng của tôi. Automatically Một cách tự động, disappointed. thất vọng. The reason why we're disappointed Tại sao chúng ta thất vọng? is because we have so many likes. Bởi vì chúng ta có nhiều cái thích quá. Does that make sense? Có rõ không ạ? So why do we have so many likes? Tại sao chúng ta lại có nhiều cái thích quá? Where did this begin? Chúng ta mới chỉ bắt đầu thôi. I'm not blaming our parents. I'm not blaming our teachers. Tôi sẽ không đổ lỗi cho cô giáo hay là ba mẹ chúng ta. However, Tuy nhiên, when we were young, khi chúng ta còn trẻ, we were this beautiful little child, chúng ta là một cái đứa trẻ rất là đẹp. wonderful baby. Một đứa trẻ rất là đẹp, rất là tuyệt vời. Parents said, "Oh, my beautiful baby. Và ba mẹ chúng ta nói, ô con của mẹ đẹp quá. Look at the beautiful eyes, Ôi nhìn cái đôi mắt nó này, the fingers." ngón tay nó này. Baby's very pure, Đứa trẻ thì rất là trong sáng, very clear. rất là rõ ràng. Would you agree? Các bạn đồng ý không ạ? If we bring a baby in here, Nếu chúng ta mang một đứa trẻ vào đây, wow, look at baby. oh wow, nhìn đứa trẻ ở đây. Because it reminds us, Bởi vì nó nhắc chúng ta, we were like that. chúng ta đã từng như thế. I missed that. Tôi nhớ cái đứa trẻ của tôi. So what happened? Vậy chuyện gì đã xảy ra vậy?
So maybe Có thể là when you were about 4 years old, khi bạn 4 tuổi, khoảng 4 tuổi, you were able to ask your parents, bạn đã bắt đầu có thể hỏi ba mẹ bạn, I want chocolate! con muốn sô cô la. Your mother says, Mẹ của bạn nói no chocolate for you. không có sô cô la cho con. What do we do? Vậy chúng ta sẽ làm gì? That experience, Cái trải nghiệm này, I don't like this, tôi không thích cái này, goes into our mind. đã đi vào tâm trí của chúng ta. Then Và rồi we go, we climb some stairs. chúng ta leo cầu thang. Someone grabs you real quick. No, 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 no. Ai đó bắt chúng ta để không. What happened? Chuyện gì xảy ra vậy? You cannot do this. Bạn không thể làm việc này. It's not safe. Con không thể làm việc này, nó không an toàn. Your body feels some sensation. Và cơ thể chúng ta cảm thấy một điều gì đó. That memory goes into your mind. Và cái ký ức đó lại đi vào tâm trí chúng ta. Then you go to school. Và rồi bạn đến trường. Teacher says, sit still. Thầy cô nói, I don't want ngồi to sit yên. still. Tôi không muốn ngồi yên. I want to play. Con muốn chơi. Sit still. Ngồi yên đó. I don't like that feeling. Và chúng ta không thích cảm giác đó. That goes into our mind. Và đi vào tâm trí chúng ta. Then Và rồi we experience our first favorite food. Và rồi chúng ta ăn cái món ăn ngon đầu tiên của chúng ta. Oh, I love glass noodles. Ồ, tôi thích mì. They're so delicious. Rất là ngon. That memory goes into our Và mind. nó đi vào tâm trí chúng ta. Then maybe we have our first test. Và rồi chúng ta có bài kiểm tra đầu tiên. Oh my God, some people are already thinking already. Oh my God, I remember that. Chúa trời. So nhớ lại chuyện đó. painful. Đau đớn quá. Those tests. Những cái bài kiểm tra đó. I don't like tests. Tôi không thích bài kiểm tra. Yeah, start to fill up, right? Có phải And đây then không ạ? maybe we go to Và rồi chúng ta đến maybe we are junior school. trường tiểu học. Oh, we see. Oh, there's a girl I like. Con nhỏ này tôi thích nè, đẹp quá. I want her to be my girlfriend. Tôi muốn nó trở thành bạn gái của tôi. Maybe I'm so shy. Tôi cảm thấy xấu hổ. Maybe I'm thinking she won't like me. Có thể tôi nghĩ rằng cô ấy sẽ không thích tôi đâu. That goes in there. Và đi vào ký ức của chúng ta. Then I go. I say, okay. I ask her. I write it on a note. Và rồi tôi hỏi cô ấy. She says, what is this? Cô ấy nói cái gì thế này? I don't like you. Tôi không thích anh. Oh my God, nobody likes me. Không ai thích tôi cả, không ai thích tôi cả. What happened? Chuyện gì xảy ra vậy? Oh, very heavy. Nặng rồi đấy. Then we become teenager. Và rồi chúng ta trở thành thiếu niên. Then we have identity. Và chúng ta có cái nhận dạng của mình. I am young, Tôi trẻ, powerful, mạnh mẽ, beautiful, đẹp, strong, mạnh mẽ. but I have no friends. Nhưng mà tôi lại không có bạn bè. So that goes into our mind. Và rồi đi vào tâm trí chúng ta. Then we have some Và rồi chúng ta có một vài friend, bạn bè maybe they told a lie to us, có thể là nói dối chúng ta and it really hurt us. và làm tổn thương chúng ta. Why did they do this to me? Tại sao người đó lại làm như thế với mình? Can't trust this person. Không thể tin người này được. Really, I know them since my childhood. Such a painful thing. Đau đớn quá, tuổi thơ tôi đau đớn quá. Then we become adults. Và rồi chúng ta trưởng thành. We go to school, Chúng ta đến trường college, đại học, prepare for work. chuẩn bị đi làm. So much pressure. Áp lực nhiều You rồi. must perform. Bạn phải trình diễn, Be the best employee. phải trở thành nhân viên tốt nhất. Okay, I'll be the best employee. Ok, tôi sẽ trở thành nhân viên tốt nhất. Really, you're the best employee. Bạn là nhân viên tốt Very nhất. good. Chúc mừng. Good memory. Yes, yes, Ký ức yes. tốt, ký ức tốt. Very nice. Oh, I'm sorry to say no more words. Xin lỗi, We have to let you go. tôi phải sa thải bạn đi. But that goes into our mind. Và đi vào tâm trí chúng ta. Then we have many different experiences that continue to add to Và our rồi chúng mind. ta có những cái trải nghiệm khác nữa đi vào tâm trí chúng ta. Starts to feel very heavy. Và rồi nó trở nên nặng nề. Maybe each one of these grapes is like 1 kilo. Và có thể là cái trái nho này 1 kg. Oh, my life is very hard. Cuộc sống của tôi nặng nề quá. I don't understand. Tôi không hiểu tại I'm sao. so young. Tôi còn trẻ mà. But why am I so stressful? Nhưng mà sao tôi lại căng thẳng Do you thế know why này? I'm so stressful? Bạn có biết tại sao tôi lại căng thẳng thế này không? My life. Tôi không muốn. When I was young, I felt so free, Khi mà tôi còn nhỏ tôi cảm thấy rất là tự do, alive. cảm thấy đầy năng lượng. I did everything. Tôi làm mọi thứ. Now, Và bây giờ I don't even want to wake up. tôi còn không muốn thức dậy. What happened? Chuyện gì đã xảy ra vậy?
We continue to do this, Chúng ta tiếp tục như thế, and we put so many things from our experiences bỏ rất là nhiều thứ từ những cái trải nghiệm của chúng ta, and over cứ thế, and over cứ again. thế, và cứ thế. Then one day, Và rồi một ngày, I need to make a big decision. tôi phải đưa ra một quyết định quan trọng, Very một important. quyết định to lớn. I need my clear mind. Tôi cần một cái tâm trí rõ ràng. Oh my God, I can't see anything. Ơn Chúa, tôi không thể nhìn thấy cái gì cả. My mind is too many Tâm things. trí của tôi nhiều thứ quá. I try to take out one, Tôi muốn bỏ ra một thứ, cố gắng bỏ ra một thứ, 3 more go inside. và 3 thứ lại đi vào. I don't understand. Tôi không hiểu tại sao. What happened? Chuyện gì xảy ra vậy? I can't make a good decision. Tôi không thể đưa ra một quyết định tốt. Sorry, you should pass. We went from pure Chúng ta muốn sự trong sáng, to clutter. và chúng ta có cái đống này. This is why we practice. Đây là lý do tại sao chúng ta tập luyện. I like this, I don't like Tôi this. thích cái này và tôi không thích cái này. Because we hold on so tightly Bởi vì chúng ta ôm chặt những thứ, to these experiences. những cái trải nghiệm này. Because we don't Bởi understand vì chúng ta không hiểu that they're already done. là những thứ đó đã xong rồi. We like the memory. Chúng ta thích những cái ký ức, So we say, okay, và chúng ta nói ok, I feel so loved. tôi cảm thấy được yêu thương. I want this to last forever. Tôi muốn nó được diễn ra mãi mãi như thế. And then it stops. Và rồi nó dừng lại. No one knows. Không ai yêu tôi cả. What happened? Chuyện gì xảy ra vậy? You were happy last week. Bạn vừa hạnh phúc tuần trước, Tomorrow you're not. và ngày mai bạn không. If we were watching someone like this, Nếu chúng ta nhìn một ai đó như thế này, this person is very confused. cái người này rất là bối rối. They can't make good decisions. Họ không thể đưa ra quyết định tốt. Be strong. Mạnh mẽ lên. But they cannot. Nhưng mà họ không thể. And this happens for many of us. Và cái điều này diễn ra rất nhiều với chúng ta, And we don't see clearly. và chúng ta không nhìn thấy một cách rõ ràng. Now, Và bây giờ, has anyone ever experienced có bạn nào ở this? đây đã trải qua, Trying to make a decision, bạn muốn đưa ra một quyết định nào đó, but for some reason, nhưng vì lý do nào đó, you're not clear. bạn không rõ ràng. The more honest we are Càng chân thật thì about this answer, về câu trả lời này, the more powerful chúng ta càng mạnh mẽ we can change it. để thay đổi nó. Just like when we accept that we're angry, Khi chúng ta chấp nhận rằng chúng ta tức giận, okay, I can breathe. ok, tôi có thể thở, hít thở, I know what to do. và tôi biết làm gì. And I also showed you Và tôi đã cho các bạn thấy, how anger even gets created. yes, yes, Gets created. là cái sự tức giận nó được tạo ra như thế nào. So, I'm going to ask the question now. Tôi muốn hỏi một câu hỏi bây giờ. What is the source Cội nguồn của of our happiness? hạnh phúc của chúng ta, And I would like two people và tôi muốn hai người to give an answer trả lời based on what you know right now. dựa vào những gì mà các bạn biết. What is the source Cái gì là cội nguồn of happiness? của hạnh phúc? Two people? Hai người, One person? một người. Does anyone know? Ai biết không ạ? One person! Một người có rồi. Rửa tay ạ. I think after what we've heard of your talk, I think the source of happiness is that we can feel as pure as we can to put out the lights and the things that we don't like as much as we can. Chúng ta có sự trong sáng để mà To bỏ feel những cái as thứ pure này. as Very nice.